Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh nếp nha. Nhưng một cái cách mới lạ nữa, bánh nếp với bí đỏ. Vừa có màu đẹp mắt và mình cho thêm bí đỏ vào thì cái viên bánh của mình dù mình để nguội, bánh vẫn mềm dẻo, ăn rất là ngon luôn. Thì mình ăn cùng với dừa nạo nữa, vừa béo vừa ngon và dẻo dẻo với nhân đậu xanh đậm đà. Thì bây giờ mình mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Mình chuẩn bị 100g đậu xanh, ngâm nước khoảng tiếng cho nở rồi cho vào 300ml nước. Cho lên trên bếp nấu cho đậu nó chín mềm, nó cạn nước thì các bạn để lửa nhỏ. Tiếp theo mình dùng nửa trái bí đỏ nè, khoảng 300g ha, gọt sạch phần vỏ rửa sạch. Sẽ cắt ra những cái lát mỏng mỏng. Cái phần bí hồ lô này thì các bạn làm nó dẻo ngon hơn so với bí tròn. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào trong cái xửng để đem đi hấp. Bí thì nó nhanh chín lắm. Rồi bây giờ sẽ đem đi hấp nha. Bắt sẵn nồi nước sôi đi. Các bạn cho bí vào thì mình hấp 10 phút tính từ lúc nước đã sôi. Chuẩn bị tới phần bột thì mình dùng 300g bột nếp luôn. Mình dùng bột nếp Thái, các bạn dùng hiệu nào cũng được. Và đường. Chút nữa mình sẽ lường sau. Muối. Rồi quay trở lại bí đỏ, hấp được 10 phút thì nó chín này. Các bạn kiểm tra vậy nè, mình thấy nó mềm. Bí này rất là nhanh chín, nó chín mềm vậy là được rồi. Sẽ vớt lên hết luôn rồi cho vô trong cái thau hơi lớn. Để chút nữa các bạn pha bột luôn cho nó dễ nha. Cho hết phần bí vô. Các bạn sẽ tán nhuyễn ra. Khỏi cần phải xay gì hết trơn tại vì bí nó mềm lắm. Tán vậy là nó nhuyễn rồi. Nó còn mềm hơn khoai lang nữa. Rồi bây giờ mình cho vào 2 muỗng canh đường ha. Phần bột này mình cho đường nhạt thôi. Dặn thêm chút xíu muối nè. 300g bột tương đương 300g bí đỏ. Trộn đều lên. Thì bí vẫn còn ấm nóng các bạn cho bột vào mình trộn thì bột nó không có bị chảy. Trộn đều xong rồi cái mình nhồi mịn lại nha. Mình nhồi đến khi nào mà mình thấy nó dẻo mịn vậy là được nè. Nếu có hơi khô thì mình cho một chút nước. Còn nếu mà hơi nhão quá thì mình cho thêm chút bột khô. Tại tùy theo cái độ hút nước của bột cũ mới đó. Các bạn thấy nó mịn và nó không có dính tay. Rồi mình đậy lại mình để đây một chút xíu. Phần đậu xanh mình đã nấu chín rồi. Bây giờ các bạn sẽ cho hết ra cái tô này. Rồi mình sẽ dùng tiếp là 50g đường để cho phần nhân nha. Thêm chút xíu muối nữa cho nhân nó đậm đà. Cho hết phần đậu xanh vô chảo để mình xên nhân luôn. 100g đậu xanh thì mình cho vào muỗng canh dầu ăn. 50g đường khoảng 3 muỗng canh ha. Muối cũng cho vô. Xên nhân với lửa nhỏ vừa thôi, cho đường nó tan ra. Rồi cái mình xên cho nhân nó sệt lại. Cũng không có cần quá khô. Khi mà thấy nó sệt và nó dẻo vậy là được rồi nè. Nó quyện thành khói, nó không có bị chảy á. Rồi bây giờ các bạn tắt bếp luôn. Mình lấy ra cho nhân nó nhanh nguội. Sẽ đi vo viên nhân luôn. Cái bánh mình làm tùy theo thích lớn hay nhỏ nha. Mình vo mỗi viên vậy là muỗng canh. Vo tròn lại. Rồi các bạn cho qua bên. Vì phần bột mình làm hơi nhạt cho nên nhân mình làm cũng ngọt á, ăn nó mới đều. Cũng làm tương tự những cái viên nhân còn lại. Quay trở lại thau nếp. Bây giờ các bạn nhồi sơ lại cho phần bột của mình nó dẻo lại á. Phần bột này có bí đỏ cho nên là các bạn đừng có làm cho nó quá mềm. Mình làm vậy là vừa nè. Lấy một cái viên bột, ấn cho nó dẹp xuống, rồi mình cho viên nhân vào giữa. Bột không có bị chảy. Và bột dẻo mịn, túm đều phần nhân. Vo tròn lại nữa là xong rồi. Bánh rất là tròn đẹp, không có bị chảy xệ. Cũng làm tương tự nha. Thì cái viên bột mình lấy nó sẽ gấp đôi cái viên nhân á, là nó bao phủ cái bánh nó sẽ vừa ăn. Còn nếu các bạn làm không quen thì mình cứ làm giống vậy nè. Không có cần cân chính xác. Cũng làm tương tự những phần bột còn lại.
Làm xong rồi á, mình sẽ dùng tay rửa sạch, vo cho nó tròn lại, nó sẽ láng hơn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ đem đi luộc bánh này. Nước phải thật sôi, rồi mình sẽ thả viên bột vô. Thả thì các bạn cho nó rời ra nha, tại vì bột cho vô mà nó dính nó lại chút nữa nó không đẹp. Thả vô từ từ vậy nè, nó gặp nước sôi thì tự động bột nó sẽ trong lại và nó không có bị dính. Thả hết rồi mình sẽ đẩy nhẹ, cho những cái viên bột này nó rời ra. Khuấy đều một vòng tròn vậy nè, bột của mình nó sẽ đều và nó tròn đẹp hơn. Nhìn cái màu bí đỏ rất là tươi luôn á. Và mình để lửa vừa, mình luộc cho nó chín nha. Cái viên bột mà các bạn thấy á, đến khi nào mà nó chín thì nó sẽ nổi lên trên. Mình luộc nãy giờ được 5 phút rồi, cho nó nổi đều lên. Chuẩn bị bên đây là dừa gám nạo ra, hấp sơ lên 5 phút cho dừa nó chín, thì khi mà mình ăn đến chiều nó không có bị hôi. Viên bột nó nổi lên trên mặt hết rồi nè. Bây giờ các bạn tắt bếp rồi mình vớt ra luôn. Cho vô trong dừa, sẽ phủ một lớp dừa áo ở bên ngoài, viên bột nó không có bị dính vào nhau. Mình không có cần phải rửa lại với nước nha. Cho hết ra đi rồi mình phủ thêm lớp dừa lên trên nữa. Tại vì bánh này mình không có cho nước cốt dừa nên các bạn ăn với dừa vậy nè, nó béo. Quá hấp dẫn luôn, thêm chút xíu mè rang nữa. Những cái bánh bí đỏ vừa tròn, vừa dẻo, vừa đẹp mắt. Ăn cùng với dừa béo ngậy, thơm ngon. Có màu bắt mắt thì các bạn ăn cũng hấp dẫn hơn ha. Bên giữa là cái nhân đậu xanh. Mình bao phủ nếp á, cũng đều nhau. Tròn trịa, không có bị chảy xệ thì bánh nó mới đẹp. Bánh nếp hay là bánh trôi. Bây giờ mình sẽ lấy ra, bẻ ra cho các bạn cùng xem cái độ dẻo ngon từ bột nè. Các bạn yên tâm ha, mình cho thêm bí đỏ như nè, vừa đẹp mắt mà mình ăn 2 ngày bánh vẫn dẻo ngon. Khi ăn thì các bạn chỉ cần hấp sơ lại là mình ăn được rồi. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Bánh có độ ngọt dừa, rất là dẻo. Thêm dừa ở bên ngoài nó béo béo nữa. Phần nhân thì mình nêm cho nó ngọt đậm đà, thì hòa cùng với cái vị lạc từ bột nó sẽ hài hòa hơn. Rồi đến đây thì mình kết thúc video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ những video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.